Bạn đã bao giờ bước vào một showroom ô tô với tâm trạng tự tin về ngân sách của mình, rồi 3 tiếng sau ra về với câu hỏi liệu mình có vừa bán linh hồn tài chính của mình cho một gã tên Huy nào đó hay không? Người bằng cách nào đó đã thuyết phục bạn rằng ghế da sưởi với cửa sổ trời là nhu cầu thiết yếu để sinh tồn. Chắc chắn bạn không phải là người duy nhất. Hôm nay chúng ta sẽ cùng phân tích sự thật về việc bạn nên mua thẳng, vay trả góp hay chọn các gói linh hoạt kiểu trả trước thấp, trả sau nhiều cho chiếc xe tiếp theo của mình. Tôi tên là Quý và tôi giúp mọi người định hướng trong lĩnh vực tài chính cá nhân đầy phức tạp mà không bị chìm trong nợ nần hay những lựa chọn sai lầm trong cuộc sống. Nếu bạn mệt mỏi vì đã đưa ra các quyết định tài chính dựa trên cảm tính nhất thời, hãy nhớ đăng ký kênh và nhấn nút thích video này nếu nó giúp bạn tránh được một sai lầm rất tốn kém. Có thể bạn sẽ ngạc nhiên đấy. Trung bình mỗi người có thể chi hàng trăm triệu thậm chí lên hàng tỷ đồng cho những chiếc xe máy và ô tô trong suốt cuộc đời, nhất là bạn đổi xe vài lần. Một con số như vậy đủ để trở thành một khoản vốn lớn cho việc mua nhà, kinh doanh hoặc đầu tư dài hạn. Thế nhưng hầu hết chúng ta lại dành nhiều thời gian tìm hiểu khi chọn xem một chương trình trên Netflix hơn là khi đưa ra một trong những quyết định tài chính lớn nhất trong cuộc đời. Ngành ô tô đã hoàn thiện nghệ thuật làm cho mọi tùy chọn nghe có vẻ hấp dẫn, đồng thời khiến việc tính toán trở nên phức tạp đến mức bạn cần phải có bằng toán mới hiểu mình thực sự phải trả bao nhiêu. Họ có các lựa chọn vay ngân hàng, các chương trình trả góp ưu đãi, giảm giá tiền mặt và những gói kiểu trả trước ít, trả hàng tháng thấp, cuối kỳ trả một cục lớn để đổi xe. Nghe có vẻ như nó được phát minh bởi một người thật sự thích làm cho những điều đơn giản trở nên phức tạp một cách không cần thiết. Nhưng đây là những gì thực sự đang diễn ra đằng sau hậu trường. Các showroom đại lý không kiếm được phần lớn lợi nhuận chỉ từ việc mua bán xe cho bạn. Lợi nhuận thật của họ đến từ tài chính, bảo hiểm, bảo hành mở rộng, phụ kiện, phim cách nhiệt, camera, thảm sàn, phí dịch vụ và hồ sơ và tất cả những khoản cộng thêm khác mà cứ thế tăng lên nhanh hơn cả thỏ trong suốt chuyến thăm của bạn. Hiểu được điều này sẽ thay đổi hoàn toàn cách bạn tiếp cận việc mua xe. Chúng ta hãy bắt đầu với lựa chọn đơn giản nhất, đó là trả tiền mặt ngay lập tức. Điều này có nghĩa là bạn đến showroom với toàn bộ số tiền mua xe, thanh toán và lái xe đi mà không cần trả góp hàng tháng gì cả, không phải trả lãi suất hay ký hợp đồng phức tạp. Nghe có vẻ đơn giản phải không? Đúng là đơn giản thật, nhưng điều đó không nhất thiết có nghĩa là đó luôn là lựa chọn thông minh nhất về mặt tài chính. Khi mua xe bằng tiền mặt, bạn sở hữu nó ngay lập tức, không còn gánh nặng trả góp hàng tháng, không lãi suất tích lũy và không có hạn chế về số km bạn có thể lái hoặc những gì có thể làm với chiếc xe. Bạn có thể độ lại xe, lái xe đi khắp đất nước hoặc cho con bạn học lái xe với số sàn mà không cần lo lắng về việc vi phạm bất kỳ điều khoản nào trong hợp đồng. Nhược điểm thì quá rõ ràng, bạn đang bỏ ra một khoản tiền đáng kể vào thứ bắt đầu mất giá ngay khi bạn lăn bánh ra khỏi showroom. Ô tô là tài sản giảm giá trị, nói một cách hoa mỹ hơn thì có nghĩa là giá trị của chúng chắc chắn sẽ thấp hơn vào ngày mai so với hôm nay. Tôi ví von nó giống như một chiếc bánh sandwich rất đắt tiền mà càng ngày càng thấy nó nhỏ đi. Ngoài ra còn có chi phí cơ hội cần xem xét. Nếu bạn chi khoảng 700 đến 800 triệu đồng, tương đương một chiếc xe phổ thông mới, tùy hãng và phiên bản, để mua một chiếc ô tô từ hôm nay, đó là số tiền mà bạn có thể dùng để đầu tư, kinh doanh hoặc tăng dự phòng tài chính của gia đình. Theo thời gian, những khoản thay thế đó có thể tạo ra lợi nhuận vượt quá số tiền lãi bạn phải trả cho khoản vay mua ô tô, tùy vào việc bạn có thực sự mang tiền đi đầu tư hay không. Còn một điểm mà nhiều người hay quên khi so giá xe, chi phí lăn bánh nghĩa là ngoài giá xe, bạn còn có thể phải cộng thêm lệ phí trước bạ, biển số, bảo hiểm bắt buộc, đăng kiểm và một số khoản phí khác tùy nơi. Nên khi bạn nghe giá xe chỉ từ, hãy nhớ hỏi rằng lăn bánh ra đường tổng là bao nhiêu. Phương án thứ hai là hình thức tài chính truyền thống mà hầu hết mọi người gọi đơn giản là vay mua ô tô trả góp qua ngân hàng hoặc công ty tài chính. Hình thức này hoạt động khá giống với các khoản vay khác. Bạn đặt cọc, vay phần còn lại với lãi suất
cụ thể và trả góp hàng tháng cho đến khi khoản vay được trả hết. Khi kết thúc thời hạn vay, bạn sẽ sở hữu chiếc xe hoàn toàn. Ưu điểm của hình thức trả góp này là bạn không cần phải trả toàn bộ giá mua ngay lập tức. Bạn có thể dàn trả chi phí trong nhiều năm, giúp khoản chi tiêu hàng tháng dễ quản lý hơn. Bạn vẫn sở hữu chiếc xe. Vì vậy, bạn có những quyền tự do tương tự như khi trả tiền mặt, nhưng bạn vẫn giữ được tính thanh khoản cho các khoản đầu tư khác hoặc các trường hợp khẩn cấp. Điểm bất lợi chính là lãi suất. Bạn sẽ phải trả nhiều hơn cho chiếc xe vì bạn đang vay tiền. Và đặc quyền đó đi kèm với một cái giá. Lãi suất vay mua xe thường không cố định đẹp xuyên suốt như mọi người tưởng. Nhiều gói sẽ có lãi ưu đãi vài tháng đầu, sau đó thả nổi theo lãi suất thị trường cộng biên độ. Thế nên tổng chi phí có thể thay đổi khá nhiều tùy thời điểm, tùy ngân hàng, tùy hồ sơ của bạn, tùy xe mới hay xe cũ và tùy bạn vay trong bao lâu. Và đây là nơi mọi người thường mắc phải một sai lầm nghiêm trọng. Họ chỉ tập trung vào khoản thanh toán hàng tháng thay vì tổng chi phí của khoản vay. Một nhân viên tư vấn có thể nói rằng họ có thể kéo khoản trả góp của bạn xuống mức rất dễ chịu mỗi tháng, nhưng họ không nói với bạn rằng họ đã kéo dài thời hạn vay lên 6 đến 8 năm hoặc cấu trúc lại khoản vay để bạn đỡ đau trước mắt. Cuối cùng bạn phải trả thêm một khoản lãi không nhỏ và vẫn tiếp tục trả góp rất lâu sau khi mùi xe mới đã được thay thế bằng mùi đồ ăn nhanh, mùi nghế ẩm, ngày mưa và một chút hối tiếc. Lựa chọn thứ ba bạn hay gặp sẽ rơi vào hai dạng. Một là thuê xe dịch vụ theo ngày, tháng hoặc là năm. Bạn thuê của đơn vị cho thuê xe, hết hạn thì đổi hoặc trả. Và hai là một số gói linh hoạt kiểu trả trước thấp, trả hàng tháng thấp, cuối kỳ đổi xe hoặc đóng thêm. Dù tên gọi là gì, về bản chất vẫn giống nhau. Bạn trả tiền để dùng xe một thời gian, đổi lại bạn không phải gánh toàn bộ khấu hao của việc sở hữu lâu dài trong giai đoạn đó. Ví dụ nếu một chiếc xe lúc mới có giá khoảng 700 đến 800 triệu và sau 3 năm giá trị thị trường chỉ còn khoảng 5 đến 600 triệu tùy xe, thì về mặt nguyên tắc bạn đang trả tiền chủ yếu cho phần khấu hao cộng thêm một số phí, lãi và chi phí dịch vụ. Lựa chọn này phù hợp với những người muốn lái xe đời mới hơn với công nghệ và tính năng an toàn, cập nhật và thích sự nhẹ đầu vì xe thường còn bảo hành trong giai đoạn đầu sử dụng. Khi hợp đồng thuê hoặc thuê theo gói kết thúc, bạn có thể trả xe và chuyển sang phương án khác mà không phải đau đầu bán lại hay lo xe tụt giá. Tuy nhiên, các hình thức thuê theo hợp đồng cũng thường đi kèm với những hạn chế có thể khiến bạn tốn thêm tiền mà không lường trước. Ở Việt Nam, tùy đơn vị, hợp đồng có thể giới hạn số km trên một tháng hoặc km trên một năm, ví dụ giới hạn theo gói, và nếu vượt thì bạn phải trả thêm theo km vượt. Những khoản phí này có thể tăng rất nhanh nếu bạn đi làm xa, chạy tỉnh thường xuyên hoặc hay đi chơi cuối tuần. Bạn cũng thường có trách nhiệm giữ xe trong tình trạng tốt, hao mòn thông thường có thể được chấp nhận, nhưng bất cứ điều gì vượt chuẩn đều có thể bị tính thêm khi bàn giao xe. Một vết móp nhẹ do va quẹt bãi xe, vết cà phê trên ghế hay vết xước do cành cây quẹt ngang thân xe có thể biến thành một khoản phí không hề dễ chịu khi kết thúc hợp đồng. Có lẽ điều quan trọng nhất là các hình thức thuê theo hợp đồng có thể tạo ra một vòng luẩn quẩn mà bạn luôn phải trả tiền xe, nhưng lại không tích lũy được gì. Khi hợp đồng kết thúc, bạn hoặc phải thuê tiếp một chiếc khác, hoặc phải quay lại phương án mua xe, vay xe hoặc tìm một giải pháp di chuyển thay thế. Bạn không bao giờ tích lũy được bất kỳ giá trị tài sản nào trong chiếc xe đó và bạn không có gì để chứng minh cho tất cả những khoản thanh toán hàng tháng ngoài những kỷ niệm về việc lái một thứ không thực sự thuộc về mình. Phương án thứ tư tôi sẽ gọi nó đúng bản chất hơn là gói trả góp linh hoạt kiểu trả trước thấp, trả hàng tháng thấp, cuối kỳ có lựa chọn, thường đi kèm khoản thanh toán cuối kỳ lớn hoặc đổi xe đang ngày càng được nhắc đến nhiều hơn. Nó là một cách tiếp cận lai giữa trả góp và thuê, được thiết kế để nghe có vẻ linh hoạt cho bạn, đồng thời vẫn giữ bạn ở lại trong hệ sinh thái của đại lý, hãng xe hoặc đối tác tài chính. Với kiểu gói này, bạn đặt cọc và bên tài chính sẽ đưa ra một con số kiểu giá trị dự kiến của xe ở cuối kỳ hoặc một mốc giá thu mua đổi xe theo điều kiện. Khoản thanh toán hàng tháng của bạn thường được tính dựa trên phần chênh lệch giữa giá xe hiện tại và một phần giá trị để lại ở cuối kỳ. Nghe rất giống thuê xe, tháng thấp nhìn rất nhẹ, nhưng cuối hợp đồng bạn thường đứng trước các lựa chọn. Bạn có thể trả xe và kết thúc hoặc đổi sang xe khác theo chương trình. Bạn có thể trả khoản cuối kỳ
thường là một cục khá lớn để giữ xe. Hoặc bạn có thể dành phần giá trị còn lại nếu có chênh lệch có lợi để làm tiền cọc cho xe tiếp theo. Sự linh hoạt này nghe có vẻ hấp dẫn nhưng nó đi kèm với một cái giá. Thực tế, các gói linh hoạt kiểu này thường có tổng chi phí cao hơn nếu bạn không đọc kỹ lãi suất, phí tính theo cấu trúc. Gói có thể không rẻ như bạn tưởng và con số giá trị cuối kỳ thường được đặt theo hướng an toàn cho bên bán, chứ không phải tối ưu cho bạn. Bên bán thích kiểu gói này vì nó giữ bạn trong vòng lặp. Hết kỳ là có ngay một deal mới được đưa ra, sẵn sàng biến hợp đồng hiện tại của bạn thành một thứ phức tạp hơn nữa. Nó giống như một dịch vụ đăng ký xe mà bạn không bao giờ thực sự thoát ra được và bằng cách nào đó. Chi phí hàng tháng cứ tăng dần mỗi khi bạn gia hạn hoặc đổi đời xe. Giờ đây mọi thứ trở nên thú vị hơn, và khi nói thú vị, tôi muốn nói là có thể bóp nghẹt ví tiền của bạn. Hầu hết mọi người đưa ra những quyết định chỉ dựa trên tiền phải trả hàng tháng, và đó chính xác là điều mà đại lý muốn bạn làm. Việc này giống như chọn khoản vay mua nhà chỉ dựa trên số tiền góp hàng tháng mà không cân nhắc xem bạn đang mua một căn nhà hợp lý hay một cái nhà kho đắt đỏ được sơn lại cho bóng bẩy. Hãy để tôi chỉ cho bạn một vài con số thực tế. Ví dụ một chiếc xe gia đình phổ thông có giá khoảng 750 triệu. Những tính toán này có thể sẽ khiến bạn nghi ngờ mọi quyết định tài chính mình từng đưa ra. Nhưng hãy kiên nhẫn theo dõi, vì hiểu được điều này có thể giúp bạn tiết kiệm được hàng chục triệu, thậm chí nhiều hơn. Nếu bạn mua xe trả góp với khoản trả trước 15% và vay phần còn lại trong 3 năm, giả sử lãi suất bình quân quanh mức 11% trên một năm, thì khoản thanh toán hàng tháng của bạn sẽ rơi vào một mức khá cao trong suốt thời hạn vay. Tổng số tiền bạn phải trả đội lên đáng kể so với giá xe ban đầu. Cuối cùng bạn sẽ sở hữu hoàn toàn chiếc xe và có thể bán lại sau 3 năm, tùy dòng xe, tình trạng và thị trường, để thu về một khoản, từ đó tính ra chi phí ròng cho 3 năm sở hữu. Và đây mới là phần nhiều người bỏ sót khi so sánh. Khi bạn đặt bài toán tổng chi phí, bạn còn phải đưa chi phí lăn bánh vào cùng một phép tính. Trước bạ, biển số bảo hiểm bắt buộc đăng kiểm, vì nó là tiền thật rời khỏi túi bạn từ ngày đầu tiên, dù bạn trả thẳng hay trả góp. Giờ hãy xem xét trường hợp bạn chọn thuê theo gói hoặc hợp đồng với cùng khoản tiền đặt cọc. Mức tiền hàng tháng sẽ tùy đơn vị và điều kiện hợp đồng, nhưng điểm chung là nó thường nghe rất dễ chịu, vì bạn đang trả chủ yếu cho phần khấu hao trong thời gian sử dụng, chứ không phải toàn bộ chiếc xe. Nghe có vẻ tuyệt vời cho đến khi bạn nhận ra rằng sau 3 năm, tổng số tiền đã trả là một con số rất thật, nhưng thứ bạn nhận lại thường chỉ là vài sợi tóc bạc vì căng thẳng với chuyện giới hạn km, phí bàn giao xe và các khoản phát sinh được ghi rất rõ trong hợp đồng. Giờ đến phương án lai kiệu trả góp thấp, trả hàng tháng thấp, cuối kỳ có lựa chọn. Nó nằm đâu đó giữa thuê và vay, giống như người bạn không thể quyết định ăn tối ở đâu và cứ đề xuất mọi nhà hàng trong thành phố với cùng một khoản tiền đặt cọc. Giả sử sau 3 năm, chiếc xe được định giá hoặc được hứa hẹn giá trị cuối kỳ ở một mức nào đó, thì tiền hàng tháng của bạn nhìn sẽ thấp hơn vay truyền thống. Nhưng rồi đến đoạn quan trọng, nếu bạn trả xe, bạn đã bỏ ra một khoản tiền không nhỏ mà không tích lũy tài sản. Còn nếu bạn muốn giữ xe, bạn sẽ phải trả thêm một khoản cuối kỳ rất lớn. Tổng chi phí của bạn vì vậy có thể tăng vọt. Và điều đặc biệt khó lường là phương án linh hoạt mà bên bán rất thích quảng bá là thân thiện với khách hàng, thực chất lại dễ khiến bạn tốn kém hơn nếu cuối cùng bạn quyết định giữ xe. Còn nếu bạn trả lại, đôi khi tổng tiền bạn mất có thể còn cao hơn cả một phương án thuê xe theo hợp đồng thuần, chỉ vì cấu trúc chi phí và cách họ tính giá trị cuối kỳ. Nhưng khoan đã, còn nhiều yếu tố phức tạp hơn bạn cần xem xét. Chỉ vì một chiếc xe đôi khi ở Việt Nam còn rối rắm hơn cả khai thuế khi bị bịt mắt. Chi phí cơ hội của việc giữ tiền lại sẽ khác nhau đáng kể giữa các lựa chọn này. Nếu bạn mua xe trả thẳng, về mặt toán học thuần, sau vài năm bán lại bạn có thể thấy mình tốn ròng ít hơn so với việc trả lãi. Nhưng đây là điểm mấu chốt mà các cố vấn tài chính thường hay nói trong lúc chỉnh lại cặp kính. Số tiền đó lẽ ra có thể được dùng vào việc khác, gửi tiết kiệm, đầu tư hoặc kinh doanh. Nếu bạn là kiểu người thực sự kỷ luật và chắc chắn sẽ đem tiền dư ra đi đầu tư một cách đều đặn, thì việc vay có thể là một lựa chọn hợp lý, vì bạn giữ tiền mặt để tạo ra lợi nhuận thay vì khóa nó vào một tài sản đang giảm giá.
Còn nếu bạn thuộc kiểu người mà tiền dư ra sẽ bốc hơi vào những khoản chi tiêu linh tinh, mua thêm đồ chơi, nâng cấp phụ kiện hoặc cuối cùng mua thứ mình thèm từ lâu, thì trả tiền mặt cho chiếc xe có khi lại là lựa chọn tốt hơn cho việc quản lý tài chính của bạn. Các yếu tố tâm lý cũng quan trọng không kém các yếu tố toán học, và chúng thường bị bỏ qua hoàn toàn trong những cuộc thảo luận này. Một số người thực sự ngủ ngon hơn vào ban đêm khi biết mình sở hữu hoàn toàn chiếc xe và không còn phải lo lắng về khoản trả góp hàng tháng. Những người khác lại thích sự linh hoạt khi luôn được lái một chiếc xe mới hơn và để ai đó khác lo chuyện sửa chữa lớn trong giai đoạn bảo hành. Nếu bạn thuộc kiểu người giữ xe cho đến khi nó chỉ còn dùng được băng dính và chút hy vọng, thì mua xe sẽ hợp lý hơn. Bạn có thể lái chiếc xe đó trong 10 đến 15 năm hoặc thậm chí 20 năm nếu bảo dưỡng đúng cách. Càng giữ xe lâu, chi phí mỗi năm càng tiết kiệm hơn. Mặt khác, nếu bạn là người nhanh chán xe sau vài năm và bắt đầu lướt các trang web của đại lý trong giờ nghỉ trưa, thì thuê theo gói hoặc hợp đồng có thể giúp bạn tiết kiệm tiền hơn so với việc liên tục đổi xe và chịu tổn thất khấu hao mỗi lần. Ngoài ra, còn có những yếu tố thực tế không được thể hiện trong các tính toán tài chính nhưng lại có thể ảnh hưởng đáng kể đến trải nghiệm của bạn. Khi bạn thuê theo hợp đồng hoặc dùng xe theo gói, bạn thường được lái một chiếc xe còn trong giai đoạn bảo hành phần lớn thời gian sử dụng, không có hóa đơn sửa chữa bất ngờ, không phải lo lắng về việc tiếng ồn lạ đó có nghĩa là hộp số sắp hỏng. Khi sở hữu một chiếc xe hơi, đặc biệt là khi xe càng cũ, bạn sẽ càng quen thuộc với gara sửa chữa địa phương và không gian bên trong phòng chờ sửa ô tô. Những chi phí này không thể dự đoán trước và chúng có xu hướng tăng lên theo tuổi thọ của xe. Một hóa đơn sửa chữa lớn có thể nhanh chóng xóa sạch mọi khoản tiết kiệm mà bạn nghĩ mình có được nhờ sở hữu xe. Giới hạn số km trong gói thuê theo hợp đồng cũng có thể là yếu tố quyết định đối với một số người. Nếu quãng đường đi làm hàng ngày của bạn dài, hoặc nếu bạn thích những chuyến đi đường đột xuất, chạy tỉnh, về quê, đi chơi những nơi mà sóng điện thoại trở nên xa vời, thì phí vượt km có thể cộng dồn nhanh hơn cả lãi kép trên thẻ tín dụng. Bạn sẽ thường gặp giới hạn kiểu km hàng tháng hoặc km hàng năm. Nghe thì hợp lý cho đến khi bạn thực sự ngồi xuống tính thói quen lái xe của mình. Hãy tính đến việc đi lại hàng ngày, chạy việc vặt cuối tuần, đưa đón con, thăm gia đình và vài chuyến đi du lịch, đi chơi trong năm, và bạn có thể nhận ra mình chạy nhiều hơn mình tưởng. Phí vượt km thường được tính theo mỗi km vượt. Nhìn trên giấy có vẻ không đáng bao nhiêu cho đến khi bạn nhận hóa đơn vài triệu, thậm chí vài chục triệu khi kết thúc hợp đồng, tùy mức vượt và cách tính. Đột nhiên, khoản thanh toán hàng tháng thấp ban đầu không còn hấp dẫn như trước nữa, rồi còn điều kiện về tình trạng xe có thể biến việc trả xe thành những cuộc thương lượng mà ngay cả người bán xe cũ cũng phải ghen tị. Hợp đồng thường định nghĩa hao mòn thông thường, nhưng những định nghĩa đó có thể khá khắt khe. Một vết mớp nhẹ, một vết bẩn không tẩy được, một mảng chày xước hoặc lớp xe mòn quá chuẩn quy định đều có thể dẫn đến các khoản phí bổ sung. Những người thiếu kinh nghiệm thường dự trù kinh phí cho việc vệ sinh chuyên nghiệp và sửa chữa nhỏ trước khi trả xe. Nhưng ngay cả khi đó, bạn vẫn phụ thuộc vào tiêu chuẩn kiểm tra của bên cho thuê, đơn vị bàn giao mà thôi. Những gì bạn cho là hao mòn bình thường có thể bị coi là quá mức bởi những người mà công việc của họ phụ thuộc vào việc tìm lý do để tính thêm phí cho bạn. Những hạn chế về việc sửa đổi hợp đồng theo gói cũng có thể khiến mọi người bất ngờ, đặc biệt là những người coi xe của mình như một phần thể hiện cá tính chứ không chỉ đơn thuần là phương tiện di chuyển. Ở Việt Nam, chuyện độ nhẹ như dán phim cách nhiệt tối hơn, đổi mâm, lớp khác size, lắp camera hành trình, cảm biến, màn hình, dán đề can đổi màu, lắp giá nóc, thậm chí độ đèn là cực kỳ phổ biến. Nhưng nếu xe thuộc dạng thuê theo hợp đồng hoặc gói linh hoạt có điều kiện bàn giao, thì những thay đổi mà bạn thấy hoàn toàn hợp lý có thể bị coi là vi phạm điều khoản hoặc khiến bạn phải tháo trả zin hoặc bị tính phí khi kết thúc hợp đồng. Tốt nhất là kiểm tra hợp đồng trước, vì một chút cá tính hôm nay có thể thành một hóa đơn khó chịu vào ngày bàn giao. Điều này dẫn chúng ta đến một câu hỏi cơ bản mà hầu hết mọi người không bao giờ tự hỏi trước khi ký bất kỳ hợp đồng mua xe nào. Bạn thực sự cần gì từ một chiếc xe? Hay bạn chỉ bị thuyết phục rằng mình cần gì bởi marketing và những câu nói kiểu anh chị mà không có tính năng này thì nguy hiểm lắm, từ những người rất giỏi khiến bạn thấy chiếc xe hiện tại của mình bỗng dưng lỗi thời.
Người bình thường ở các thành phố lớn thường chạy xe chủ yếu để đi làm, đưa đón con và việc chạy vặt. Quãng đường mỗi ngày nhiều khi không quá xa và đa phần thời gian xe chỉ chở 1 đến 2 người. Thế nhưng không hiểu sao chúng ta lại tin rằng mình cần một chiếc xe có thể kéo cả một con thuyền đi xuyên Việt. Đồng thời vẫn phải thoải mái cho 7 chỗ, cốp thật to, gầm thật cao và đủ trang trải như trung tâm chỉ huy di động. Sự khác biệt giữa nhu cầu thực tế và những yêu cầu được thuyết phục là cần thiết, chính là những nguyên nhân gây ra nhiều thiệt hại về tài chính. Nếu mục đích chính bạn dùng xe là đi làm và chạy việc vặt trong thành phố, thì một chiếc SUV hạng sang với đủ thứ option cho sang có thể là quá mức cần thiết. Một chiếc sedan hoặc xe nhỏ tinh gọn, đáng tin cậy, tiết kiệm nhiên liệu có thể đáp ứng nhu cầu thực tế của bạn, đồng thời giúp bạn tiết kiệm một khoản đáng kể mỗi tháng. Nhưng thừa nhận điều đó đồng nghĩa với việc phải thừa nhận rằng có lẽ bạn không cần một chiếc xe có thể kiêm nhiệm chức năng trung tâm chỉ huy trong ngày tận thế zombie. Và đây là một điều khác hiếm khi được nói thẳng trong các cuộc trò chuyện mua xe. Tổng chi phí sở hữu vượt xa khoản thanh toán hàng tháng của bạn. Bất kể bạn chọn phương án nào, chi phí bảo hiểm có thể khác nhau đáng kể giữa các loại xe và phiên bản. Ngoài bảo hiểm bắt buộc, nhiều người còn mua bảo hiểm vật chất, xe càng đắt, phụ tùng càng đắt, mức giá và điều khoản cùng đâu ví theo. Một chiếc xe thể thao, xe công suất lớn giúp bạn thấy mình trẻ lại 20 tuổi có thể khiến chi phí bảo hiểm già đi theo cách rất thực tế. Xe hạng sang thường xuyên yêu cầu nhiên liệu cao hơn, bảo dưỡng chuyên biệt và phụ tùng thay thế có giá khiến bạn phải suy nghĩ về quyết định lên đời. Ví dụ một chiếc xe châu Âu có thể trông như một lựa chọn hợp lý trên giấy tờ, cho đến khi bạn phát hiện chi phí bảo dưỡng định kỳ, thay dầu, thay má phanh, lốp có thể cao hơn nhiều so với xe phổ thông. Và hiệu quả sử dụng nhiên liệu ngày càng trở nên quan trọng khi giá xăng ở Việt Nam biến động như một chuyến tàu lượn siêu tốc. Thứ mà chỉ cần tăng vài nghìn cho 1 lít, bạn sẽ cảm thấy rất rõ nếu ngày nào bạn cũng chạy xe. Một chiếc xe bạn tính toán có mức tiêu hao nhiên liệu khoảng 7 đến 8 lít trên 100 km, trong khi chiếc khác là 10 đến 12 lít trên 100 km. Có vẻ như sự khác biệt không lớn cho đến khi giá xăng có thể thay đổi qua nhiều năm và bạn phải đổ xăng đều đặn mỗi tuần. Chênh lệch vài lít trên 100 km nghe có vẻ nhỏ, nhưng cộng dồn theo tháng, theo năm nó thành tiền thật. Đặc biệt nếu bạn chạy nhiều hoặc hay đi đường dài, cũng có thể là đi chơi. Việc vay dài hạn cũng khiến mọi thứ trở nên áp lực hơn với đủ loại chương trình tài chính ở Việt Nam. Lãi suất ưu đãi 3, 6, 12 tháng đầu rồi thả nổi, trả trước thấp, trả góp nhẹ, hỗ trợ lãi suất và những gói nghe như thể ngân hàng đang làm từ thiện. Nhưng thực tế mỗi chương trình đều có điều kiện và cái giá của nó. Chương trình 0% lãi suất nghe có vẻ tuyệt vời cho đến khi bạn nhận ra nó thường chỉ áp dụng cho một số phiên bản hoặc đi kèm điều kiện khiến bạn phải đánh đổi ưu đãi khác. Ví dụ bạn có thể phải bỏ gói giảm giá trực tiếp, hoặc bị gộp chi phí vào giá xe, giá gói, hoặc kèm theo yêu cầu bảo hiểm, phụ kiện theo điều kiện nào đó. Thời hạn vay dài hơn có thể giúp khoản thanh toán hàng tháng dễ quản lý hơn, nhưng điều đó cũng có nghĩa là bạn phải trả tiền cho chiếc xe lâu hơn thời gian bạn thực sự muốn sở hữu nó. Vì phải trả góp cho một chiếc xe đã 6 đến 7 năm tuổi, vốn bắt đầu có nhiều lỗi vặt, hao mòn và những chi phí lặt vặt nhưng đều như bữa cơm. Quả thực là điều đáng buồn. Bạn không chỉ trả tiền cho chiếc xe, bạn còn phải trả tiền cho sự mệt mỏi khi xe bắt đầu xuống sức đúng lúc bạn vẫn còn nợ nó. Thời điểm mua xe cũng ảnh hưởng đáng kể đến chi phí của bạn, bất kể bạn chọn phương án thanh toán nào. Các thời điểm như cuối tháng, cuối quý hoặc giai đoạn hãng, đại lý chạy số thường có cơ hội giá tốt hơn vì họ đạt chỉ tiêu và đẩy hàng tồn. Cuối năm cũng thường có các đợt xả kho, ưu đãi mạnh hơn cho một số lô xe. Tuy nhiên, điều này cũng có nghĩa là bạn có thể sở hữu một chiếc xe về mặt đời xe hoặc năm sản xuất đã cũ hơn năm so với lô mới, đều có thể ảnh hưởng đến giá trị bán lại và cảm giác xe mới của bạn. Không phải lúc nào cũng là vấn đề lớn, nhưng nó là thứ bạn nên biết trước khi ký. Cho dù bạn mua thẳng, vay trả góp, thuê theo tháng hay dùng kiểu linh hoạt trả trước thấp, trả sau nhiều, ngành công nghiệp ô tô sẽ luôn tìm cách lấy tiền của bạn nhanh hơn cả ảo thuật gia làm biến mất con thỏ.
Điều quan trọng là phải hiểu tổng chi phí chứ không chỉ là khoản thanh toán hàng tháng. Nghe có vẻ dễ quản lý cho đến khi bạn nhận ra mình sẽ phải trả góp lâu hơn cả thời gian bạn còn thích chiếc xe đó. Hãy tính toán kỹ, hãy cân nhắc giữa nhu cầu thực tế của bạn và những đòi hỏi của cái tôi. Và hãy nhớ rằng những món hời hấp dẫn nhất thường là những món hời được thiết kế để mang lại lợi ích lớn nhất cho người bán. Chính bạn trong tương lai sẽ cảm ơn bạn vì lựa chọn khôn ngoan thay vì bốc đồng.